Xin chào. Sau đây là một số tin tức đáng chú ý được cập nhật lúc 17 giờ. Giải trình về chủ trương xây dựng đường sắt tốc độ cao Bắc Nam tại Quốc hội sáng nay, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng cho biết, trên tuyến đường sắt tốc độ cao sẽ có hai loại tàu với vận tốc khác nhau. Loại tàu thứ nhất chạy tốc độ 350 km/h, chỉ dừng lại ở 5 ga trên toàn tuyến và đan xen lẫn nhau. Khi đó, thời gian tàu chạy 5,5 giờ từ Hà Nội đến Thành phố Hồ Chí Minh là đã bao gồm thời gian dừng ở các ga. Nếu dừng lại ở tất cả 23 ga thì không thể đạt được tốc độ 350 km/h. Loại tàu thứ hai chạy tốc độ bình quân 280 km/h sẽ dừng lại ở tất cả các ga theo từng đoạn tuyến cho người dân lựa chọn như Hà Nội, Vinh, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh. Theo thiết kế của Bộ Giao thông Vận tải, toàn tuyến đường sắt tốc độ cao có 85 đoàn tàu và có thể tăng lên. Nhà đầu tư, doanh nghiệp nếu nhận thấy có thể kinh doanh thì mua tàu và thuê đường dây để chạy. Theo Bộ trưởng, với tốc độ thiết kế nêu trên, đường sắt tốc độ cao Bắc Nam chỉ chở khách và sử dụng lưỡng dụng khi cần thiết như phục vụ an ninh quốc phòng. Lưu lượng hàng hóa đến năm 2050 vận chuyển dọc trục Bắc Nam hơn 18 triệu tấn một năm thì đường sắt hiện hành và đường biển, đường bộ có thể đảm đương. Một số đại biểu băn khoăn vì sao đường sắt tốc độ cao Bắc Nam không thiết kế lưỡng dụng chở người và hàng hóa. Ông Thắng nói vận tải hàng hóa sẽ ưu tiên đường biển ven bờ vì vận chuyển được khối lượng lớn, chi phí rẻ nhất. Với đoạn tuyến ngắn thì đường bộ chiếm ưu thế tuyệt đối. Trước băn khoăn của đại biểu về nguy cơ đội vốn, kéo dài thời gian khi thực hiện, Bộ trưởng Thắng nói dự án này đã được nghiên cứu rất kỹ. Theo ông, các tuyến đường sắt đô thị thời gian qua chậm tiến độ, đội vốn bởi công tác chuẩn bị, giải phóng mặt bằng mất nhiều thời gian, lựa chọn đối tác. Bộ trưởng cho biết, trước đây, khi vay vốn ODA thường có cơ chế ràng buộc không được lựa chọn đối tác triển khai dự án nên rất bất lợi. Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến đội giá. Với đường sắt tốc độ cao, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tìm được nhà thầu có chất lượng tốt, giá cả hợp lý và buộc phải chuyển giao công nghệ cho doanh nghiệp nội địa. Chính phủ sẽ lựa chọn một số doanh nghiệp lớn trong nước thuộc Bộ Quốc phòng và khối tư nhân, chỉ định là doanh nghiệp quốc gia tham gia vào dự án và nhận chuyển giao công nghệ. Các doanh nghiệp này cần tiến tới làm chủ được về thi công xây dựng, sản xuất đầu máy toa xe, bảo trì sửa chữa nâng cấp. Sáng nay, Quốc hội chốt chưa tăng lương khu vực công, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, người có công vào năm 2025, song việc này sẽ được cân nhắc nếu tình hình kinh tế xã hội năm sau thuận lợi. Nội dung này nằm trong nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước 2025 được thông qua vào sáng nay. Theo đó, Quốc hội quyết nghị số thu ngân sách năm sau hơn 1,96 triệu tỷ đồng, tổng chi gần 2,55 triệu tỷ. Trong đó, mức bội chi khoảng 3,8% GDP, tương đương 471.500 tỷ đồng. Năm sau, ngân sách được phép vay hơn 800.000 tỷ đồng. Trước đó, từ ngày 1 tháng 7, khoảng 3,3 triệu người được tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng 15%. Theo đó, với người hưởng lương hưu trước năm 1995, sau khi điều chỉnh mà có mức hưởng thấp hơn 3,2 triệu đồng một tháng thì tăng 300.000 đồng. Người có mức hưởng mỗi tháng từ 3,2 đến dưới 3,5 triệu điều chỉnh bằng 3,5 triệu đồng. Trợ cấp ưu đãi người có công lên gần 2,79 triệu đồng một tháng, trợ giúp xã hội là 500.000 đồng một tháng. Các bộ, cơ quan trung ương, địa phương cần thực hiện tiếp các giải pháp tạo nguồn cải cách chính sách tiền lương theo quy định. Địa phương được tiếp tục loại trừ một số khoản thu khi tính số tăng thu ngân sách để cải cách tiền lương theo nghị quyết 34 năm 2021 của Quốc hội. Quốc hội giao chính phủ nghiên cứu, đề xuất xử lý bất hợp lý trong chế độ với giáo viên, y tế. Các bộ, cơ quan trung ương, địa phương cần tiếp tục tinh giản biên chế, sắp xếp lại bộ máy và tiết kiệm, chống lãng phí. Việc tổ chức lại các đơn vị sự nghiệp công lập cũng cần đẩy nhanh nhằm giảm hỗ trợ trực tiếp từ ngân sách cho các đơn vị sự nghiệp công lập. Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của Công an tỉnh đối với ông Võ Văn Chánh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Ông Chánh được tại ngoại hầu tra. Động thái này được đưa ra khi mở rộng điều tra giai đoạn 2 của vụ án biến 9 ha đất công thành tư, chiếm đoạt của nhà nước 78 tỷ đồng. Tại giai đoạn 1, 13 người đã bị truy tố, đưa ra xét xử về tội vi phạm các quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất. Cơ quan điều tra cáo buộc, ông Võ Văn Chánh khi là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký 2 quyết định giao đất và cho thuê đất để Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh nhà Phước Thái thực hiện dự án khu dân cư thương mại Phước Thái với tổng diện tích gần 9 ha. Việc ông Chánh ký giao đất không qua đấu giá quyền sử dụng đất là không đúng quy định. Sau khi được chuyển qua làm Bí thư Thành ủy Biên Hòa, tháng 4 năm 2023, ông Chánh xin nghỉ hưu trước tuổi. Năm 2015, Trương Quốc Tuấn với tư cách giám đốc công ty Phước Thái đã gửi công văn cho Ủy ban Nhân dân tỉnh đề xuất điều chỉnh quy hoạch khu đất này từ công nghiệp sang khu dân cư thương mại. Tuấn ký hợp đồng với công ty cổ phần May Xây dựng Huy Hoàng, thỏa thuận bồi thường đất và tài sản trên đất với số tiền hơn 35 tỷ đồng để được nhận chuyển nhượng. Cơ quan điều tra xác định, sau khi làm các thủ tục, với sự tiếp tay của các lãnh đạo, cán bộ tỉnh Đồng Nai, Tuấn phủ phép đất công thành đất tư, gây thất thoát của nhà nước 78 tỷ đồng. Khu dân cư thương mại Phước Thái tọa lạc tại phường Tam Phước, giáp quốc lộ 51, được xem là đất vàng của tỉnh Đồng Nai. Dự án được xây dựng với nhiều hạng mục như nhà liên kề, khu nhà thương mại, trung tâm thương mại và nhóm công trình công cộng gồm công viên cây xanh, hồ bơi, khu vui chơi giải trí, thể dục thể thao. Sáng nay, một ô tô chạy quá tải trọng làm sập cầu T6 ở huyện Chi Tôn, tỉnh An Giang. Khoảng 7 giờ, Đoàn Đức Vinh, 28 tuổi, lái ô tô tải chở gạch thuê từ tỉnh Bình Dương đến cửa khẩu Giang Thành, Kiên Giang để giao hàng qua Campuchia.
Khi ô tô đến giữa cầu T6, công trình bất ngờ bị sập nhịp, xe rơi xuống kênh. Phần đầu ô tô tải còn vướng trên nhịp cầu, tài xế mở cửa thoát ra ngoài kịp thời. Theo chính quyền địa phương, ô tô có trọng tải 19 tấn và đang chở 30 tấn gạch. Trong khi đó, trọng tải của cầu T6 chỉ 5 tấn. Cầu T6 được xây dựng đã hàng chục năm là trục chính vào xã nên địa phương quyết định xây dựng cầu tạm, cách cầu sập khoảng 5 mét, dự toán kinh phí 100 triệu đồng để phục vụ đi lại cho người dân. Chính quyền địa phương cho biết, địa phương đang trục vớt ô tô tải, lập biên bản xe vi phạm, đồng thời điều tiết xe qua các đường thay thế. Tổng thống đắc cử Trump cho biết, tỷ phú Elon Musk và cựu ứng viên tổng thống Đảng Cộng hòa Vivek Ramaswamy sẽ lãnh đạo cơ quan cắt giảm chi tiêu lãng phí. Trump tuyên bố cơ quan này sẽ loại bỏ bộ máy quan liêu chính phủ, cắt giảm quy định không cần thiết, giảm chi tiêu lãng phí và tái cấu trúc các cơ quan liên bang. Đây là những điều cần thiết cho phong trào cứu nước Mỹ. Tuyên bố trích lời ông Musk nói rằng cơ quan sẽ gây chấn động toàn hệ thống và bất kỳ ai liên quan đến lãng phí chính phủ, tức là rất nhiều người. Ông Trump cho biết ban này không thuộc chính phủ, chịu trách nhiệm tham vấn cho những người ở Nhà Trắng về việc cải tổ các cơ quan liên bang. Theo đó, Musk và Ramaswamy có thể tiếp tục làm việc ở lĩnh vực tư nhân và đảm đương vai trò trong cơ quan mà không cần sự phê chuẩn của Thượng viện. Ông Trump đặt thời hạn đến ngày 4 tháng 7 năm 2026 để cơ quan hoàn thành công việc. Sau khi ông Trump bị ám sát hụt hồi tháng 7, tỷ phú giàu nhất thế giới Musk tuyên bố hậu thuẫn ông tranh cử và đã cung cấp 118 triệu USD cho siêu ủy ban hành động chính trị ủng hộ ứng viên Đảng Cộng hòa. Trong bài phát biểu thắng cử hôm 6 tháng 11, ông Trump ca ngợi tỷ phú này là siêu thiên tài và ngôi sao mới. Doanh nhân Vivek Ramaswamy, 39 tuổi, người sáng lập một công ty dược, là con của gia đình nhập cư từ Ấn Độ. Ông tuyên bố tranh cử tổng thống hồi tháng 2 năm 2023 nhưng không nhận được nhiều sự ủng hộ. Đầu năm 2024, Ramaswamy dừng chiến dịch và chuyển sang ủng hộ ông Trump. Trong quá trình tranh cử, Ramaswamy ủng hộ lệnh cấm phá thai sau 6 tuần ở cấp bang, nói muốn tăng cường quyền lực tổng thống và giải tán hầu hết cơ quan chính phủ liên bang, trong đó có Cục Điều tra Liên bang và Bộ Giáo dục Mỹ. Ông cũng có lập trường đối ngoại cứng rắn, phản đối NATO kết nạp Ukraine và cho rằng Kiev nên nhượng bộ để chấm dứt cuộc xung đột với Moscow. Mới đây, Ukraine đăng video vụ nổ lớn ở đập của hồ chứa nước Kurakhovo gần thành phố cùng tên sau khi Kiev cáo buộc Moscow làm hư hại công trình này. Video quay bằng thiết bị bay không người lái, được truyền hình quốc gia Ukraine đăng ngày 12 tháng 11 cho thấy vụ nổ lớn tại một con đập khiến các công trình tại đây bị hư hại. Hai quân nhân nấp trong bụi cỏ gần đó và rời đi trong lúc khói bụi bốc lên cao. Con đập nằm sâu trong khu vực do Ukraine kiểm soát, cách vị trí lực lượng Nga khoảng 9 km. Chưa rõ thời điểm video được quay, cũng như nguyên nhân gây ra vụ nổ. Video được công bố một ngày sau khi tỉnh trưởng Donetsk do Ukraine bổ nhiệm, cáo buộc quân đội Nga oanh tạc và làm hư hại đập nước hồ chứa Kurakhovo. Nước sông Volcha đang chảy xuống các khu dân cư ở hạ lưu, song chưa gây ra ngập lụt. Ông cáo buộc Nga đã tìm cách phá hủy đập suốt 3 tháng qua bằng mọi vũ khí như đạn pháo, bom dẫn đường và máy bay không người lái. Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về thông tin này. Đây không phải lần đầu một đập nước ở Ukraine bị nhắm mục tiêu. Hồi tháng 6 năm ngoái, giới chức Ukraine cáo buộc Nga phá hủy đập Kakhovka ở tỉnh Kherson, gây lũ lụt nghiêm trọng cùng thảm họa về môi trường. Moscow bác bỏ cáo buộc, cho rằng Kiev chủ động phá đập nhằm phá vỡ phòng tuyến và dọn đường tiến công các vị trí của quân đội Nga. Thành phố Kurakhovo hiện là một trong những mặt trận nóng nhất tại tỉnh Donetsk, với vai trò là chốt chặn phía nam thành trì chiến lược Pokrovsk do Ukraine kiểm soát.